Ừ. Đấy, coi như thế nào trong tivi đó mình chưa thấy mà. Như vậy đúng rồi. Nó rơi xuống rồi nó bỏ à? Nó vừa rơi xuống à? Có. Không bác. Không. Nó còn nhỏ tí. Con vào con mở cửa đó, con lấy cái điện thoại đi cho mẹ. Tôm ơi! Tôm ơi! Có ở trên bàn đây. Ở trên cái chỗ sạc đấy. Có mà. Trên cái chỗ sạc đó. Con đứng lên quay cho mày. Dạ.